Chồng đi làm xa nửa năm không về nhà, người vợ ở nhà lại bất ngờ mang thai đôi. Sau khi bị phát hiện còn lảng tránh, không dám đối diện với anh. Người chồng tức giận tuyên bố, dù có phải chọc giò nước ối cũng phải biết đứa bé rốt cuộc là của ai. Làm xét nghiệm ADN, tại sao không thể làm? Đồ ham tiền không biết xấu hổ. Không biết mang thai con của ai. Đừng như vậy, cô đừng kích động. Người đàn ông suýt nữa đã ẩu đả với người vợ đang mang thai ngay trên phố này tên là Châu Chí Cường. Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, mãi đến năm 33 tuổi anh mới kết hôn với chị Lý Tiểu Mai ở làng bên. Để trang trải cuộc sống, Châu Chí Cường thường xuyên lái xe giao hàng ở bên ngoài. Về cơ bản anh chỉ về nhà dịp Tết Nguyên đán. 8 tháng trước, vào ngày 16 tháng 2, Lý Tiểu Mai được chẩn đoán mang thai. Hơn nữa, chị còn mang thai một cặp song sinh. Châu Chí Cường nghe tin cũng vô cùng vui mừng. Nhưng khi anh xem qua phiếu khám thai, lại bàng hoàng phát hiện ngày thụ thai đã bị sửa lùi lại 10 ngày. Mà vào thời điểm trước khi sửa đổi, anh vẫn chưa về nhà. Châu Chí Cường ngay lập tức nghi ngờ mình có phải đã bị cắm sừng. Nhưng dù anh hỏi thế nào, vợ anh không những không trả lời thẳng thắn, mà ngược lại còn giấu tờ phiếu khám đi. Bây giờ Lý Tiểu Mai đã sắp đến ngày sinh, nhưng nỗi nghi ngờ về ngày tháng mang thai cứ lởn vởn trong tâm trí Châu Chí Cường, khiến anh nửa năm nay ăn không ngon, ngủ không yên. Chịu đựng đủ sự dày vò, Châu Chí Cường đành phải nhờ phóng viên đến giúp điều tra. Khi phóng viên đến, Châu Chí Cường đang cầm mấy tờ giấy chi chít chữ để tính toán. Hóa ra sau khi phát hiện báo cáo bị sửa đổi, anh không chỉ ghi lại ngày đó, mà còn tra cứu các loại thông tin về thời gian mang thai trên mạng. Đây là điểm đáng ngờ. Tôi đã tra trên mạng, sau đó đối chiếu với tình hình của cô ấy để đưa ra kết quả. Châu Chí Cường nói, anh đã chắc chắn vợ mình mang thai trong thời gian anh về nhà ăn Tết. Ngày thụ thai trên phiếu là ngày 16 tháng 2, trong khi anh đã rời nhà từ ngày mùng 6 tháng 2. Vì vậy ngày tháng này chắc chắn có vấn đề. Châu Chí Cường hỏi đi hỏi lại nhưng vợ anh không trả lời. Sau đó còn dứt khoát về thẳng nhà mẹ đẻ, thậm chí chặn cả số điện thoại của Châu Chí Cường. Tiếc là nữ phóng viên dường như cũng không dành về vấn đề mang thai. Cô đành đi cùng Châu Chí Cường đến nhà mẹ vợ anh để hỏi cho ra nhẽ. Kết quả là bố vợ thấy con rể cũng chẳng vui vẻ gì. Con gái bác có nhà không à? Không có nhà, không có nhà. Hay bác gọi cô ấy về à? Không gọi. Chuyện này hai đứa có lẽ cũng không giải quyết ổn thỏa được đâu. Phải ra tòa thôi. Châu Chí Cường hỏi thăm một hồi lâu, mới phát hiện Lý Tiểu Mai đang đánh bài ở nhà hàng xóm. Thấy người chồng đột nhiên xuất hiện trước mặt người vợ đang mang thai, anh lại yêu cầu làm xét nghiệm ADN trước mặt mọi người. Gặp phải chuyện này, ai mà vui vẻ cho được. Cô đừng đánh bài nữa. Sắp sinh con rồi mà còn ra ngoài đánh bài. Như thế không tốt cho đứa trẻ đâu. Tôi lười quan tâm đến anh ta. Tôi mặc kệ anh ta nói bậy nói bạ. Mắc gì tôi phải để ý đến anh ta. Nói bậy nói bạ thì đi làm xét nghiệm ADN đi. Xét nghiệm ADN xong sẽ biết không phải là nói bậy. Bị chồng vu oan ngoại tình ngay giữa chốn đông người. Lý Tiểu Mai tức giận cho rằng chỉ vì một ngày tháng bị sửa mà nghi ngờ mình. Tính đa nghi của Châu Chí Cường thật sự quá đáng. Ngày tháng đó là do bác sĩ sửa, hoàn toàn không liên quan đến cô. Châu Chí Cường yêu cầu vợ đưa ra tờ phiếu khám thai đó, nhưng Lý Tiểu Mai nhất quyết không chịu. Đến tôi cũng không muốn nói nhiều nữa. Cô cứ đưa tờ phiếu cho anh ấy xem. Anh ấy cứ khăng khăng là của cô không đúng. Là bác sĩ ghi sai ngày, chứ không phải tôi tự nói sai. Thím tôi cũng biết mà. Thấy vợ cứ khăng khăng không đưa ra phiếu khám, Châu Chí Cường càng chắc chắn vợ mình có tật giật mình. Anh kiên quyết đòi đi chọc gió nước ối để làm xét nghiệm ADN. Nhưng chọc ối rất có thể sẽ ảnh hưởng đến thai nhi. Những lời nói bất chấp sự an nguy của mẹ con của Châu Chí Cường đã hoàn toàn chọc giận Lý Tiểu Mai. Tôi phải lấy mạng sống của mình ra để làm xét nghiệm ADN với anh sao? Đồ ham tiền không biết xấu hổ. Không biết mang thai con của ai. Bình tĩnh, đừng kích động. Sau khi tách hai người ra, phóng viên cũng đã hỏi chuyện Lý Tiểu Mai. Lý Tiểu Mai quả quyết rằng đứa bé chính là con của Châu Chí Cường. Cô chắc chắn bao nhiêu %? Có thể nói trước ống kính của chúng tôi không? Tôi chắc chắn 100% tuyệt đối là con của anh ấy. Không phải của anh ấy thì là của ai? Lý Tiểu Mai khẳng định đứa con trong bụng mình chắc chắn là của Châu Chí Cường. Ban đầu cô không biết mình đã mang thai. Hơn nữa, trong giai đoạn đầu thai kỳ, cô còn có dấu hiệu dọa sảy. Điều này khiến cô lầm tưởng rằng mình đến kỳ kinh nguyệt. Vì vậy cô cũng không để tâm, cho đến khi cô cảm thấy cơ thể không khỏe và đi bệnh viện kiểm tra, cô mới biết mình đã có thai. Cũng chính vì thế mà cô đã ước tính sai ngày mang thai của mình. Sau đó, qua kiểm tra, bác sĩ phát hiện ngày mang thai không đúng nên đã sửa lại. Nói xong, Lý Tiểu Mai còn đưa ra tờ phiếu khám đó. Là ngày này bị ghi sai. Thím tôi đã nói sai với bác sĩ một ngày nên mới có sự nhầm lẫn này. Chính là ở đây đã ghi sai 10 ngày. Nhưng chính tờ phiếu khám thai bị sửa đổi này đã gây ra một rạn nứt sâu sắc giữa hai vợ chồng.
Ngày tháng sau khi sửa đổi trên phiếu là ngày mùng 6 tháng 2. Thời gian này Châu Chí Cường vẫn chưa đi làm xa. Ngày thụ thai cũng hoàn toàn khớp. Nhưng Châu Chí Cường không tin lời giải thích này của Lý Tiểu Mai. Anh kiên quyết nói với phóng viên, ngày tháng trên phiếu khám rất có thể do Lý Tiểu Mai thay đổi. Việc nói là báo sai ngày, chẳng qua chỉ là lời nói dối mà cô bịa ra vì sợ chuyện vỡ lở. Dù mọi người xung quanh khuyên can thế nào, Châu Chí Cường vẫn nhất quyết đòi làm xét nghiệm ADN. Suốt thời gian qua, anh không có một đêm nào ngủ ngon giấc. Mỗi ngày nhắm mắt lại, trong đầu anh chỉ nghĩ đến thân thế của đứa con. Anh lo sợ mình vất vả làm lụng kiếm tiền bên ngoài, để rồi cuối cùng đứa con lại không phải là máu mủ ruột thịt của mình. Anh không thể tưởng tượng mình sẽ đối mặt với sự thật tàn khốc này như thế nào. Để xác minh lời của Lý Tiểu Mai là thật hay giả, Châu Chí Cường đã đưa phóng viên đến bệnh viện. Đôi khi tuổi thai có thể bị ghi nhầm, nên tôi sẽ sửa lại ngay trên phiếu khám của sản phụ. Có thể bác sĩ sẽ sửa, nhưng trong trường hợp bình thường thì sẽ không sửa. Bởi vì song thai sẽ nhỏ hơn thai nhi bình thường. Nếu không đủ 23 tuần, tôi cũng có thể sửa thành 22 tuần. Bác sĩ cho biết phiếu khám thai đôi khi của thật có những sửa đổi nhỏ, bởi vì ngày thụ thai trên phiếu thường do thai phụ tự khai. Nếu có sai lệch cũng là hiện tượng bình thường. Hơn nữa, ngày thụ thai chỉ mang tính tham khảo. Nếu Châu Chí Cường vẫn còn nghi ngờ, có thể đợi đến khi đứa bé chào đời rồi làm xét nghiệm ADN. Nhưng Châu Chí Cường vẫn khăng khăng đòi làm xét nghiệm chọc ối. Bác sĩ cho biết việc chọc giò nước ối sẽ gây ra ảnh hưởng nhất định cho thai phụ và thai nhi. Bà khuyên Châu Chí Cường vẫn nên đợi đến khi con chào đời rồi làm xét nghiệm cũng không muộn. Nhưng lúc này, Châu Chí Cường đang rất nóng lòng muốn biết sự thật. Anh quay về làng tìm Lý Tiểu Mai, hy vọng cô có thể cùng mình đi làm xét nghiệm ADN. Cán bộ thôn khuyên anh nên suy nghĩ kỹ hậu quả trước khi đưa ra quyết định. Nếu kết quả xét nghiệm chứng minh đứa bé là con ruột của anh, thì sau này anh sẽ đối mặt với Lý Tiểu Mai và đứa con chưa chào đời như thế nào? Lời của cán bộ thôn khiến Châu Chí Cường rơi vào trầm tư. Nhưng sau một hồi suy nghĩ ngắn ngủi, anh vẫn kiên quyết với ý định ban đầu của mình và tin chắc rằng đứa con trong bụng Lý Tiểu Mai tuyệt đối không phải máu mủ của mình. Nhất định phải làm, tôi chính là muốn làm xét nghiệm ADN. Anh có dám cực ván này không? Một khi đã làm, nếu đứa bé là của anh, thì vợ con đều không thể cứu vãn được nữa. Cực ván này, chắc chắn tôi thắng. Sau đó, Châu Chí Cường gọi cho một người đàn ông mà anh cho là có khả năng cao nhất là cha của đứa bé. Anh tự xưng là anh họ của Lý Tiểu Mai, muốn dùng cách này để kiểm chứng suy đoán của mình. Chào anh có quen Lý Tiểu Mai không? Anh là gì của cô ấy? Tôi là anh họ của cô ấy. Chuyện là bây giờ cô ấy sắp sinh con rồi. Cô ấy nói đứa bé này là của anh. Anh có phải nên chịu trách nhiệm với cô ấy không? Cái gì vậy? Chuyện gì thế? Đối mặt với sự chất vấn của Châu Chí Cường, đối phương chỉ cảm thấy khó hiểu, không biết phải nói gì. Châu Chí Cường đành cúp máy. Cuối cùng, dưới sự khuyên giải của phóng viên và cán bộ thôn, Châu Chí Cường đồng ý đợi đến khi con chào đời rồi mới làm xét nghiệm ADN. Nhưng để đề phòng mình mất cả chì lẫn chài, anh đã đặc biệt soạn một bản thỏa thuận yêu cầu Lý Tiểu Mai ký tên vào. Thỏa thuận ghi rõ nếu kết quả xét nghiệm chứng minh đứa bé đúng là con ruột của anh, thì anh sẽ xin lỗi Lý Tiểu Mai. Bất kể gia đình họ Lý đưa ra yêu cầu gì, anh đều đồng ý chấp nhận. Ngược lại, gia đình họ Lý sẽ phải bồi thường về kinh tế và tinh thần. Nhưng Lý Tiểu Mai kiên quyết không ký vào bản thỏa thuận này, còn tuyên bố sau khi có kết quả xét nghiệm hai người sẽ ly hôn. Đối với cô, điều quan trọng nhất trong hôn nhân là sự tin tưởng. Nhưng bây giờ Châu Chí Cường đối với cô chỉ còn lại sự nghi ngờ. Nếu đã như vậy, cuộc hôn nhân này cũng không cần thiết phải tiếp tục nữa. Vài tháng sau, Lý Tiểu Mai hạ sinh an toàn một cặp song sinh. Châu Chí Cường tự tin mang con đi làm xét nghiệm, nhưng kết quả lại nằm ngoài dự đoán của anh. Những đứa trẻ của thực là ruột thịt của anh. Biết được sự thật, Châu Chí Cường hối hận vô cùng, nhưng kết cục đã không thể cứu vãn. Vợ mang thai đôi vốn là một chuyện vui, nhưng chỉ vì một ngày tháng bị sửa đổi, Châu Chí Cường đã vô cớ nghi ngờ vợ mình. Không chỉ khiến bản thân mỗi ngày đều lo lắng bất an, mà đồng thời còn mang lại tổn thương sâu sắc cho vợ. Cuộc hôn nhân của họ cũng vì thế mà đi đến hồi kết, chỉ để lại một cặp con thơ vô tội và một gia đình tan vỡ. Qua câu chuyện trên, chúng ta hiểu rằng niềm tin là nền tảng sống còn của hôn nhân. Một khi sự nghi ngờ thiếu cơ sở nảy sinh và không được giải quyết bằng đối thoại chân thành, nó sẽ trở thành liều thuốc độc phá hủy mối quan hệ từ bên trong. Hành động vội vàng, thiếu tôn trọng dựa trên suy diễn có sức tàn phá còn lớn hơn cả sự lừa dối, dẫn đến kết cục tan vỡ không thể cứu vãn, ngay cả khi sự nghi ngờ đó là sai. Còn các bạn, khi xem xong câu chuyện, có những suy nghĩ gì? Hãy để lại ý kiến của mình tại phần bình luận. Nếu thấy hay, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.